Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 16, sau khi Vương Lâm bị hỏa thú truy đuổi, anh ấy đã ngay lập tức chạy tới chỗ đại quân của Hỏa Phần Quốc. Tuy nhiên, ngay khi tới đây, Vương Lâm đã được đưa tới gặp thủy tổ Phượng Loan. Trò chuyện một hồi, vị nữ nhân kia liền hứa sẽ giúp anh ấy rời đi khỏi đây. Cũng trong lúc đó, ở phía sau, đại quân tu sĩ của Hỏa Phần Quốc đã tập trung đủ lực lượng. Phía trước họ, đám hỏa thú kia cũng đã tập hợp đầy đủ. Sau khi những tu sĩ Nguyên Anh Kỳ xuất hiện, họ liền cùng nhau xếp thành một trận hình. Ở giữa trung tâm, từng luồng ánh sáng xanh hiện lên. Chỉ trong tích tắc, trận hình đã được thiết lập, sức mạnh từ trận pháp tỏa ra khiến đám hỏa linh thú phải nhanh chóng lùi lại. Nương theo trận pháp mở đường, đại quân tu sĩ nắm được cơ hội liền nhanh chóng xông lên. Phía đối diện, đám hỏa thú kia cũng lao tới. Nhất thời, hàng ngàn hàng vạn tu sĩ cùng hỏa thú đồng thời lao lên, tấn công về phía trước. Một trận chiến đẫm máu cũng liền diễn ra. Trong khoảnh khắc đó, nơi đây trở nên hỗn loạn vô cùng, người và thú không ngừng giao phong, khói lửa ngập trời. Tất nhiên, Vương Lâm chính là người bị đám hỏa thú kia tấn công dữ dội, hàng chục con đã bao vây lấy anh ấy và công kích. Thế nhưng, kiếm khí trong tay Vương Lâm rất nhanh, đã phóng ra, đánh thẳng về phía hỏa thú. Nhất thời, kinh khí bạo phát liền chấn bay hỏa thú ra xa. Sau đó, hòa vào đám tu sĩ kia, Vương Lâm cũng ngay lập tức cùng đám người này hợp lực tấn công hỏa thú mở đường về phía trước. Giữa không trung, thân thể hỏa thú cùng những tu sĩ yếu ớt không ngừng rơi xuống phía trước, có rất nhiều người đã bỏ mạng trong cuộc chiến này. Tuy nhiên, có tu sĩ Nguyên Anh Kỳ dẫn đường, bởi vậy đại quân tu sĩ của Hỏa Phần Quốc rất nhanh đã xuyên thủng tầng tầng lớp lớp hỏa thú để mở đường. Tạm thời ngăn được sự truy kích của hỏa linh thú, đại quân tu sĩ liền đẩy nhanh tốc độ, chỉ thấy kiếm quang rực trời vượt qua biên giới của Tuyên Vũ Quốc. Nếu như có thể tới đó, tu sĩ của Hỏa Phần Quốc sẽ an toàn. Còn phía đối diện, tu sĩ của Tuyên Vũ Quốc khi nhìn thấy số lượng quân sĩ lớn kia thì ngơ ngác. Nhìn về phía trước, họ thấy dẫn đầu đại quân Hỏa Quốc là một tu sĩ Nguyên Anh Trung Kỳ tên Dương Sâm. Ngay khi thấy đại quân của Tuyên Vũ Quốc, ông đã liền phát động tấn công. Lấy ông làm trung tâm, một luồng năng lượng đã liền đánh vào màn chắn bảo hộ của Tuyên Vũ Quốc. Và rất nhanh, chỉ trong thời gian ngắn, dưới sự tấn công tổng lực của tu sĩ Hỏa Phần Quốc, màn chắn kia đã bị phá nát. Thấy vậy, người của Tuyên Vũ Quốc lập tức lao lên ngăn cản. Nương theo đó, một cuộc chiến giữa hai nước lại nổ ra. Lúc này, giữa không trung, từng đạo kiếm quang không ngừng va chạm, ngay cả Vương Lâm, anh ấy cũng lao vào cuộc chiến. Dưới mũi kiếm của Vương Lâm, có rất nhiều tu sĩ của đối thủ phải bỏ mạng, từng tiếng hét thất thanh vang lên không ngớt. Cực cảnh thần thức được Vương Lâm phát tán ra xung quanh, toàn bộ trúc cơ kỳ tu sĩ còn lại của đối phương bỗng cảm thấy mắt tối sầm lại. Sau đó, phi kiếm thoáng xuất hiện đâm thủng ngực từng người của đối phương. Chỉ sau một thoáng, số lượng tu sĩ bỏ mạng dưới lưỡi kiếm của Vương Lâm đã trên dưới 20 người, tất cả đều một kích bỏ mạng. Phía xa, thấy Vương Lâm một mình hạ sát rất nhiều người, đám người của Tuyên Vũ Quốc đã liền lao lên, bao vây Vương Lâm lại. Sau đó, bọn họ liền cùng nhau hợp lực tấn công Vương Lâm, thế nhưng đối diện với nó, Vương Lâm lạnh lùng vô cùng. Kiếm khí trong cơ thể bay ra, chỉ sau tích tắc, nó như tia chớp đã xuyên qua cơ thể những tu sĩ của Tuyên Vũ Quốc, khiến họ lần lượt bỏ mạng. Sau một hồi, Vương Lâm liền để ma đầu đi ra thôn phệ đám người kia. Bởi vậy, như được thả ra khỏi trói buộc, ma đầu mừng rỡ vô cùng. Ngay lập tức, nó liền tiến hành thôn phệ toàn bộ mọi thứ ở nơi này. Tuy nhiên, phía trước lại xuất hiện một tên kết đan kỳ. Ngay lập tức, Vương Lâm liền sai tên ma đầu kia đi lên tấn công. Nhận lệnh, tên ma đầu kia cũng liền phóng người về phía trước. Chỉ trong thoáng chốc, cuộc chiến diễn ra. Sau một hồi giao chiến, vị kết đan kỳ kia đã liền bị ma đầu khống chế. Sau đó, một viên kim đan đã liền từ trong người tên kia bay ra. Thế vậy, Vương Lâm đã liền đi tới và lấy nó. Ngay lập tức, anh ấy liền dùng thuật độ thổ xuống dưới lòng đất, đi vào trong không gian Thiên Nghịch Châu. Vương Lâm liền hấp thu viên kim đan đó. Sau một đoạn thời gian, Vương Lâm mới tỉnh táo lại, thanh âm vang lên nói: hấp thu một thành linh lực của kim đan sơ kỳ khiến cho ta đột phá cảnh giới trung kỳ, đạt tới trúc cơ hậu kỳ đại viên mãn cảnh giới. Bây giờ, nếu tái gặp phải kết đan sơ kỳ, mặc dù không có ma đầu tương trợ chính mình, cũng có thể liều mạng một chút. Nghĩ đến đây, Vương Lâm thở phào. Đến đây thì hết tập 17 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.